Trước mắt này Tôm Nhân thức tỉnh phu từ hệ thống, làm nhiệm vụ của thầy giáo để dạy câu đố cho người được giáo dục càng nặng, phần thưởng cũng càng cao. Nghệ thuật mắt to 50 dùng 40 có 9, chia thành 2 và 2, treo 1 đến 3, cấp ngón tay thành 4 đến 3. Trước mắt này Tôm Nhân xuất thân nghèo khổ, truyền thống, nhưng dựa vào kiến thức dự trữ của Lan Hưng Kiết trước một cuộc nói chuyện lớn, năng lực lừa dối đã trở thành sư phụ xa lánh. Hôm nay nói đến đây, 2 đời làm người, không ai biết cách treo giỏi hơn tôi. Học bổng không bao giờ hết thời gian, kéo bài kiểm tra, trò dẫm một chân đều có thể vượt qua. Tuy nhiên, trong lòng tôi, khi chuẩn bị đem mọi thứ đến cùng, một giọng nói lặng lẽ đến. Hệ thống của bạn đã mở, vui lòng ràng buộc kịp thời. Hơn 20 năm cuối cùng cũng đến. Ha ha ha, bạn có biết tôi đã trải qua 5 năm này như thế nào không? Buộc ngay bây giờ, bị trói xong rồi lại chết, liên kết thành công. Hệ thống này tên là sư tử, người chủ có thể giảng giải cho bất cứ ai. Trách nhiệm của giáo viên, mệnh cách của người được giáo dục càng nặng, vận khí liên quan sau khi được dạy càng lớn, phần thưởng phản hồi mà máy chủ có thể nhận được cũng càng cao. Phần thưởng giới hạn mỗi ngày một lần, trọng lượng ảnh hưởng của một người đối với mọi thứ trên thế giới. Đó là cái gọi là mệnh cách. Lấy mệnh cách làm tiêu chuẩn đánh giá thì không có vấn đề gì, nhưng làm sao tôi có thể biết được mạng sống của hắn? Để thực hiện tốt hơn trách nhiệm của giáo viên, hệ thống này sẽ là ký chủ thức tỉnh đại đạo tặc thiên nhãn. Bạn có thể xem cuộc sống của anh ấy và những khó khăn mà anh ấy phải gật đến gối. Bạn thật ngọt ngào. Hôm nay còn 2 lớp nữa, vừa vặn có thể xem. Ngôi trường nhanh chóng chật kín người, đáng sợ. Gửi một bài kiểm tra theo ý muốn. Sau đó quan sát vận mệnh của học sinh ở đây. Mắt đại lộ mở ra. Tên không chớp mắt tuổi 21 cảnh giới. Danh tiếng kính 2 trọng mạng cách màu trắng cuộc sống. Tên cơn tôm tuổi 23. Cảnh giới danh tính 7 trọng mệnh cáp. Cuộc sống màu đỏ. Tên không, mực tuổi 22 cảnh giới danh tiếng tĩnh ngũ trọng mệnh cáp. Màu vàng cuộc sống mặc dù xuất thân nghèo khó, nhưng cả đời cần cù, chân xuống đất, cộng với tài năng xuất chúng, sẽ có thành tựu nhỏ, cao nhất cũng mới có màu vàng. Thư viện Bạch Hạc là một trong 3 thư viện lớn của triều đại tiền lớn, tập hợp vô số thiên kiêu. Nơi này tuy chỉ là ngoại viện nhưng cũng là vương triều, nơi mà hàng tỷ sinh vật mơ ước. Kết quả ở đường chân trời xem ra, người cao nhất cũng chỉ là mệnh cách màu vàng mà thôi. Phần thưởng phản hồi hàng ngày chỉ có 1 lần, người Tôm không muốn dùng dễ dàng. Đúng rồi, người đầu tiên ở ngoài viên sao mắt sáng chưa đến, không biết sao. Lê viên linh khí không tích âm và đạo quý, rơi vào núi Dê-ki. Đã lâu là không ra ngoài rồi. Người ta nói rằng công chúa của vở kịch Vô Nhật sẽ tự mình đến từ hôn. Linh khí thụt lùi lại muốn từ hôn. Sao nghe quen thế? Sư phụ sao lại đến? Để xem anh không mời tôi ngồi trong phòng sao? Sư tử tình là linh nham đột ngột rồi. Quả nhiên có thể bị từ hôn đều không phải người bình thường gì. Tử mệnh các một bên chí tôn mệnh. Đây là trọng mệnh nhất từng được phát hiện. Tên Lâm Nham tuổi 17 cảnh giới danh tiếng tam mệnh cát. Màu tím cuộc sống con trai của gia tộc lớn Lâm, đã đính hôn với công chúa hoàng gia. Tài năng từ nhỏ, xương dễ tuyệt vời, nhưng sẽ trải qua một thời kỳ suy giảm linh khí thoát. Đợi sau khi gặp được mệnh định chi sư sẽ như du long ly uyên, rơi lên, sau đó thăng tiến thành một bên tối cao, dài vô tận cũng lửa. Tình hình gần đây, Zeki được hấp thụ bởi một món ăn nhẹ mà mẹ để lại. Trong đó có những linh hồn mạnh mẽ. Sau khi hấp thụ linh khí có thể dùng thuật ảo linh để gợi lên. Mất linh khí, cảnh giới rơi, sẽ bị công chúa hoàng gia từ hôn. Mấy tháng rồi không thấy cô đến trường. Dịch vụ không biết sao? Tôi vẫn còn, tưởng mọi người đều biết rồi. Ta từ linh khí tầng 9 liên tiếp rơi vào, bây giờ chỉ có sức mạnh của ngưng khí tam. Cho dù tôi luyện tập như thế nào, linh khí cũng không có tiến bộ. Ngược lại là tiếp tục thụt lùi. Nửa năm nữa, có lẽ sẽ rơi vào thế giới của vật thể cuối cùng. Tôi đã từng thấy những thứ tương tự trong sách cổ. Có lẽ tôi có thể chúc bạn 1-2. Sư tử mặc dù cảnh giới không cao, nhưng những gì nhà trường nói, hầu hết là tôi chưa từng nghe thấy. Nghe thường xuyên, là mới, cảm nhận rất nhiều. Cha con bây giờ nói như vậy, lúc đó thật sự có thể giúp tôi. Không biết bên cạnh em có những thứ kỳ lạ. Đây là của mẹ tôi luôn mang theo bên mình. Nhưng ngoài việc sáng lên, không có gì lạ cả. Chắc là cái này rồi. Ngươi đi tàng kìm các đổi bản bí tịch ảo linh thuật. Làm việc với viên đá này, có lẽ nó sẽ giúp bạn nhiều hơn. Sư phụ tuyệt điện. Bạn cũ công viên kim loại hồng nhan sâu hơn. Khi rơi xuống giếng, ngay cả cô giáo của mình cũng trở nên lạnh lùng hơn rất nhiều. Thay vào đó là một người quen gật đầu, sẵn sàng kéo một tay trong lúc nguy hiểm. Hữu ích hay không? Sư phụ ân tình. Lâm Nghiêm khắc nhớ trong lòng. Với tài năng của Lâm Nghiêm, trong vòng 1 ngày chắc chắn sẽ hiểu được thuật ảo linh. Tính thời gian, cũng nên đem cái kia hút đá linh khí. Linh hồn vĩ đại đã thức tỉnh. Trách nhiệm của giáo viên đã hoàn thành. Người dẫn chương trình sẽ nhận được phần thưởng sau 100 năm tù luyện. Thứ 2 cấp thượng phẩm tâm pháp đại ngôn thiêu tâm. 3 ngày đặt hàng sản phẩm 5 mùa đại hoang tinh vân địa chỉ. Ha ha, đúng là không ngờ.
Phần thưởng này sẽ rất hào phóng. Cho dù là tuyệt học hoàng gia của Hoàng gia Đại Tiền, cũng chỉ là một cuốn sách về 5 ghi. Ngay cả bên đường cũng không chạm được. Nếu bạn đặt 5 ghi vào luật mới của phần thưởng ra bên ngoài, chắc là có thể gây ra một trận gió tanh mưa máu. Không biết bao nhiêu người sống chết vì nó. Nhận thức sơ lược về cuốn sách bí mật tốt, Tom là bình tĩnh lại. Bắt đầu hấp thụ trả lại phần thưởng trăm năm tù 6. Mặc dù hắn đã có lòng tin, dựa vào bản thân để vượt qua ranh giới, nhưng nó không cần thiết. Gọi tử phú khách phương là thế hệ chúng ta một đạo tử phú chi cảnh. Cho dù đó là xác thịt hay nhận thức, tất cả đều khác với ngày trước. Đúng là đã là hai người qua đường rồi. Bây giờ có hệ thống, con đường của tôi không còn là một cái nhìn đầu. Chờ tôi thưởng thức một chút công pháp kết thúc. Bí ẩn ở đâu? Tại sao lớp hôm nay đến muộn như vậy? Sư phụ, xin lỗi, công chúa Hoàng gia đích thân đến từ hôn. Nhìn thêm vài cái nữa, mất chút thời gian. Na Lâm cũng hình như còn không phục. Trương dương cái gì 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây. Nghe thật buồn cười. Nhẹ đến trăm cái chết mà hỏi đỉnh đế lộc. So với những thứ này trên giảng đường, tôi hy vọng điều đầu tiên bạn có thể học là sự sợ hãi. Đừng bao giờ coi thường người khác. Quy định giao hàng thực tế chân không trong bây giờ bắt đầu bài học hôm nay, bạn biết không? Một là dây ki, thứ hai là dược liệu. Từ dược liệu đến gánh vác tổng cộng mấy bước. Tom tự ý giảng bài, sau đó mở đại lộ, mặt trời đang quan sát. Tom đặt mệnh giá màu vàng và một số học sinh từng có giác quan tốt, ghi lại từng cái một. Tôi đã thấy hàng ngàn học sinh trên đường đi, mệnh cách màu vàng cũng chỉ có vài người. Cái gọi là triều đại tiền lớn này trong cả thế giới hay là quá nhỏ bé. Ngay khi Tom đang chuẩn bị đi đến giảng đường tiếp theo, một cô gái trong trẻo vang lên sau lưng cô giáo. Chờ một chút, đây là sách tế trang ngày hôm trước. Làm phiền cô giáo, không phải cu. Khác với nhiều học sinh sống sót, cho dù đó là thực hành hay học tập, phải cố gắng nhiều hơn. Nhưng năng khiếu của thiếu nữ có vẻ hơi ngu ngốc, chưa từng trải qua sóng gió gì. Giáo viên có phải là gương vỡ? Sao đột nhiên cảm thấy trẻ hơn nhiều? Này, may mắn thôi. Đáng sợ lấy sách, bản năng mở ra đại đạo tập thiên nhãn, xem cuộc sống của cô gái. Tên cu nhỏ tuổi 16. Cảnh giới đoạn thể 8 tầng mệnh cách tím. Màu vàng cuộc đời bách hoa thần nữ luân hồi người. Sẽ ở tuổi 18 tìm được một món ăn vặt trong thung lũng bách hoa của thư viện, thức tỉnh ký ức kiếp trước. Kể từ đó, sự quyến rũ ngày càng sâu sắc, trở lại đỉnh cao. Tình hình gần đây, mong học sinh Mạng Vân thèm muốn vẻ đẹp của nó. Tối nay muốn dùng thuốc làm chuyện xấu. Sư phụ, trên mặt tôi có hiểu lầm gì không? Không. Khí vận của trẻ em nặng như vậy. Màu tím là hình ảnh của tối cao, mà màu vàng là người tranh phong cho đế lộc. Màu vàng tím của thiếu nữ chắc là siêu phàm, đủ điều kiện để lấy Natilu. Thung lũng bách hoa mấy ngày trước hoa nở như cẩm. Cùng tôi xem một chuyến nhé. Thời gian ra hoa không phải đã qua sớm nhưng sao? Thưa cô, xin vui lòng. Chân nhỏ tự nhiên không dám từ chối. Thung lũng bách hoa đã là bách hoa khô héo, không có nửa phần người, có vẻ như gió mùa thu cô đơn. Nhưng cảnh tượng này không làm cô gái bất mãn, vẫn là mặt có ý cười, không liên quan gì đến nhân tôm. Sư phụ, chờ một chút. Sư phụ, xin lỗi. Cơ thể nhỏ bé. Hôm khác lại đến thăm thầy giáo. Không sao, tôi sẽ đưa bạn về. Làm phiền cô giáo. Theo mắt đại lộ, hôm nay cũng sẽ có một đệ tử nội viện tên là Mộ Vân đến đây. Thật đấy. Không hổ thẹn là linh hồn tiên nhân. Mộ Vân thân là nội viên thiên kiêu, đã vào đạo đài để tỏ lòng kính trọng. Và cu nhỏ nhưng bị hỏng, nhưng lại có thể giết nó bằng một kiếm, thật sự có chút kinh ngạc. Phu tử Tiểu Tiểu tối nay sợ rằng phải rời khỏi thư viện rồi. Quá khứ chăm sóc nhỏ không dám quên. Mong quý trọng, cảm ơn thầy đã canh gác cho con. Nếu như Hàn Năm có duyên gặp lại, mong thầy đừng quên tên con. Tên tôi là Cu Sâu. Hồn phách kẻ gian tỉnh lại có thể là phúc có thể là họa. Nếu bị nhân cách kiếp trước thống trị, vậy chính mình còn là chính mình sao? Có lẽ sẽ đi xa hơn. Nhưng ai là người đi bộ? Nhiệm vụ của thầy giáo đã hoàn thành. Người dẫn chương trình sẽ nhận được rất nhiều phần thưởng. Thưởng hoa thần nhị. Đây là sức mạnh của bách hoa tiên tử. Người hút thuốc từ nay về sau đều không có độc, không bị loạn ở vu cốc. Dưới sự nuôi dưỡng của hoa thần này, cảnh giới tuy không có chút nào cải thiện, nhưng linh khí của bản thân đã thuần khiết gấp trăm lần. Thay đổi chất lượng như vậy không phải là cảnh giới có thể đo lường được. Ha ha ha, đây là hoa thần chi nhị gì vậy? Lại cách xa cái đĩa ngọc này, như thể bị ép bởi áp lực nhỏ của nó. Suy nghĩ lâu, người hầu vẫn không hiểu được con kỳ lân này. Ngọc ảnh từ đâu tới, có tác dụng gì? Chỉ có thể tạm thời bỏ cuộc. Thiền định, cảm nhận lại sự nuôi dưỡng của hoa thần. Đã quan sát sinh viên ngoại viện 90%, ngoại trừ Cu Tiểu đều là thiên nhân.
Còn lại cao nhất cũng mới là Blue Lux. Có vẻ như đã đến lúc đến sân trong rồi. Anh Tôm. Hôm nay thổi gió gì? Người bận rộn có thời gian đến thăm nhà nghèo. Tôm ca nói đùa sân trong. Công việc phức tạp, thật sự có chút bận rộn không đến được. Vậy hôm nay làm sao có thể chịu được công việc trong tay? Đừng trêu chọc tôi nữa. Bạn có biết tin tức của anh trai và em gái không? Mạc Thanh Hàn hẳn là ở cung Lãnh Nguyệt của Đại Nghiên Hoàng Triều. Nhị ca đạo sĩ nhiều năm không có tin tức gì. Hoàng Triều và Vương Triều tuy chênh lệch một chữ nhưng có một thế giới khác biệt. Học viện YGZ có truyền thống lâu đời trong triều đại Đại Đàn, nhưng đặt vào Đại Viêm Hoàng Triều thì không dễ thể lắm. Mà Lãnh Nguyệt cung ở Đại Viêm Hoàng Triều nơi tiên môn tụ tập, cũng được gọi là giáo phái hạng nhất. Anh hai đang ở Đại Tuyên Hoàng Triều. Thành thật mà nói, tôi viết thư cho anh ấy. Hai người ngày mồng 7 tháng 7 gặp nhau ở phía sau thư viện. Tại sao đột nhiên gặp nhau? Mấy phiên gần đây, học viện hưu trắng của tôi càng ngày càng biểu tình, cho nên một nhị ca và tiểu muội đến đây, muốn mượn người của Lãnh Nguyệt cung và Tín Thiên Kiếm Đường. Gây sốc cho đám đông không? Bạn đã tự đọc thư cho hai người rồi. Tin cái tôi gọi là gì? Bạn và em gái từng là hiệp sĩ, mặc dù đại lộ giống như người lạ, nhưng tình cảm năm xưa luôn không thể xóa bỏ. Vì vậy, bạn nghĩ về tôi đến từ Giang Nguyệt Mạc Thanh Hàn. Tình hình khẩn cấp, ngoài ra công việc bận rộn, cho nên mới đưa ra quyết định này. Ngươi và ta đều là thư viện phu tử, sân trong và sân ngoài chỉ cách nhau vài ngọn núi. La tiền chỉ có thể cả đời, không có gì khó khăn cho bạn, phải không? Tôi cũng vì thư viện. Thêm vào đó, bạn và tôi là bạn năm ngoái, cũng không phải là chuyện lớn lắm, cho nên hơi liều lĩnh. Một cái cho thư viện, một tình bạn 7 năm. Nếu tôi đoán không sai, mưa sao sở hẹn. Bạn lấy Mạc Thanh Hàn làm lý do đi. Anh trai thứ hai thầm yêu Mạc Thanh Hàn, cho nên chỉ có thể vì vậy mà hắn mới có thể đến đây. Bên ngoài là một cuộc gặp gỡ của những người bạn cũ sau nhiều năm, nhưng trên thực tế mỗi người đều có tâm trí. Ngày xưa, vẻ ngoài trung thực với nhau khác nhau trăm dặm, đây cũng là rất vất vả. Hai lá thư đốt cháy 3 người. Sau đó một câu không phải là chuyện lớn cỡ nào thì không còn nữa. Tôi có thể đi, nhưng cũng cần người hứa với ta một chuyện. Anh Hiệp cứ nói đi. Tôi muốn vào nội viện dạy học, tất nhiên là không cần anh làm gì cả. Đưa ta đi xem thư viện Kiêng Diệu là được. Vào giảng dạy, cái này vốn tưởng Tôm Nhân sẽ muốn chút công pháp gì đó, những thứ như đan dược, nhưng không, nghĩ đến sư tử mở miệng lại muốn ở trong sân trong. Anh Hiệp, anh cũng biết nội viện phu tử tối thiểu cũng phải lên lớp Dương Khánh Phương. Ông chỉ cần đưa tôi đi xem rượu thôi. Thành công hay không, tôi đều sẽ đến núi sau gặp nhau. Nghe Tôm nói vậy, Triệu Thác mới thở phào nhẹ nhõm, bỏ đi một chút không vui đó và một chút khinh miệt lóe lên trong mắt. Ha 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 ha, những việc nhỏ như vậy, anh Hiệp nói sớm chưa? Tôi sẽ đưa cô đi. Với cảnh giới thấp kém của bạn, muốn làm chồng nội oán thật là kỳ quái. Giấc mơ, nhưng cũng ít rắc rối của tôi hơn. Mắt đại lộ mở ra. Họ tên, tôi 27 cảnh giới thiệu dương kính nhất trọng mệnh các. Cuộc đời màu vàng mặc dù bước vào tu hành ý định muộn hơn, nhưng đạo tâm kiên định. Trước đây thuận gió thuận nước một đường bị hỏng, gương có tư thế thiên kiêu. Nhưng sau khi thỉnh thoảng nhận được một quyển thiên thư thì chìm vào trong đó, không bao giờ được giải thoát, lãng phí thời gian. Cuộc gặp gỡ gần đây nhận được một cuốn sách từ nghịch cảnh. Cảm thấy đẳng cấp không thấp, cố gắng hết sức để hiểu nhưng vẫn không có kết quả. Cô nghĩ sao về tôi và Mạc Thanh Hàn? Đáng tiếc, Mạc Thanh Hàn bây giờ là chuyện thật của cung Lãnh Nguyệt. Các người cách nhau không chỉ 1.800.000 dặm. Đáng tiếc. Trong cuộc sống đôi khi phải có, trong cuộc sống không bao giờ ép buộc. Dây Tôm Nhân nhẹ sợ cả đời dùng câu này điểm đến thôi. Không nói nữa, hy vọng Triệu Tô có thể tỉnh ngộ. Rượu cơ bản, Tôm có việc quan trọng cần thương lượng với bạn. Mời tôi đến giới thiệu. Để Tôm vào nói chuyện đi. Yêu cầu của nhân Tôm chỉ có thể là đụng phải cho mũi. Năm đó cái kia đầu kiếm chắn ở trước mặt mình tam ca, bây giờ trở nên tầm thường như vậy. Thật sự là tạo hóa làm người. Đại lộ tàn nhẫn, không còn là bạn đồng hành nữa. Tôm năm đó lão phu lập thương hiệu trọng nghĩa. Thấy ngươi làm phu nhân ngoại viện, ta nghĩ ngươi có thể mang tâm cơ đến thư viện. Nhưng không ngờ bạn lại đi du lịch, không coi trọng việc học. Xin lỗi, hiện thực tàn nhẫn, dấu ấn trong lòng đã qua lâu rồi. Thật lố bịch. Hàng ngàn phòng, đại bảo vệ thiên hạ Hàn Thế đều vui vẻ. Đây là một câu thơ mà bạn đã làm năm đó. Khi còn trẻ đã có nguyện vọng này. Mặc dù bạn lỏng lẻo trong việc học, nhưng đối với đệ tử thư viện giàu nghèo đều đối xử bình đẳng. Thậm chí còn sẵn sàng chỉ điểm cho những đệ tử Hàn Quốc đó. Đây cũng là nguyên nhân ngươi ở ngoại viện 10 năm. Thật sự xin lỗi, đệ tử xấu hổ. Cảnh giới không thể ép buộc. Mời Lãnh Nguyệt cung, tin vào Thiên Kiếm Đường, còn phải bạn và Triệu Tô cùng nhau xử lý. Sau khi hoàn thành, lão phu tìm cho bạn một viên tam phẩm tử huyền đan, chắc chắn có thể bước vào tử phủ. Xin vui lòng lo lắng về điều này, nhưng đàn em đã vào phủ con trai rồi, không cần tử huyền đan nữa. Vợ con đủ mạnh,
chờ mấy ngày trước tử khí đông tới. Không phải do con bạn gây ra đâu. Chắc là vậy. Cậu bé ngoan. Người lớn không thích, may mắn thôi. Đã vỡ gương rồi. Vậy lần này bạn đến đây gọi là gì? Thành thật mà nói, tôi muốn vào nội viện. Đột phá gương mặt trời mới có thể dạy thầy nội viện. Tử phủ Thượng Dương, mặc dù sự khác biệt của một, thực ra là sự khác biệt của Uy. Lúc trước lão phu có thể lập bài trọng nghĩa, thuê ngươi làm phu nhân ngoại viện, nhưng nội viện thì tuyệt đối không được. Bạn đặt cược với tôi thì sao? Ngày mùng 7 tháng 7 làm nội viện thăng chức kiểm tra. Cực trẻ. Lần này có khoảng 20 người có thể thông qua kiểm tra vào nội viện. 20 người đã nghiêm túc. Các bài kiểm tra trước đây nhiều nhất cũng chỉ là một tay. Thật sự xin bạn tin tôi cũng tin họ tốt. Nhưng ngay cả khi anh thắng, lão phu nhiều nhất cũng chỉ có thể cho ngươi một cơ hội tranh thủ trước mặt trưởng lão. Không thể quyết định một lời. Thế là đủ rồi. Là một vụ cá cược, đương nhiên không thể chỉ đánh cược thắng. Bạn nói đi, nếu anh thua thì sao? Nếu thua, giai nhân viện dỡ bỏ lệnh của phu tử. Người trẻ có can đảm. Đi đi, chúng ta sẽ gặp nhau vào đầu tháng 7. Tránh rượu hôn tôm. Hơn nữa hy vọng ngoại viện có thể 20 cầu thủ hạt giống vào sân trong. Cùng xuất thân nghèo khó, ông ta biết tầm nhìn của những đứa trẻ nghèo ở ngoại viện. Học sinh ngoại viện đã kiểm tra đầy đủ rồi. Tiếp theo là đệ tử dị. Không sợ 10.000, chỉ sợ nếu. Mắt đại lộ mở ra. Ngoại trừ Đoàn Lăng Vân không có mặt, tất cả mọi người chỉ là Bạch Mệnh Các. Có ai biết không, đứa trẻ tên Doan Linh Yên này đâu? Đoạn ngắn. Nếu ngươi có thể lột sạch cú đấm này của Hồ Huynh, tôi sẽ cho bạn thêm 3 món ăn vặt. Hơn 3 cái này có thể đổi thành một cái phiếu cảnh sát. Anh Mộc, đừng chơi lớn nhé. Với sức mạnh của Hồ Huynh, cú đấm này chắc chắn sẽ giết chết anh ta. Tôi thấy thằng nhóc này rất cứng rắn. Cho dù thật sự bị đánh chết, cũng chỉ là một tay thợ. Có ai quan tâm không? Cùng là học sinh thư viện, giữa mấy người có thù hận gì không? Thuốc tàn nhẫn như vậy. Phu nhân. Tên Đoạn Lăng Vân tuổi 17 cảnh giới. Thân thể 4 tầng mệnh cách. Vị trí tối cao màu tím. Sinh ra nghèo khổ. Bề ngoài tài năng ngu ngốc, thực ra lại mang dòng máu hoàng cốc. Nếu có thể thức tỉnh, kể từ đó bay lên trời. Như Cản Long Lê Uyên, thành tựu vị trí tối cao. Gần đây bị bệnh nặng của chị gái trong nhà, cần cảnh sát điều trị khẩn cấp, xin ưu tiên cách lấy. Tình cờ gặp những đứa trẻ cứng đầu như Nghĩa Trang, giày sắt không tìm thấy đâu. Tìm anh nửa ngày, không ngờ lại nhìn thấy theo cách này. Màu tím mệnh các thêm hoàng cốc huyết mạch. Chuyến đi này thực sự khiến tôi may mắn. Thầy đừng quá đáng, cô có biết cha tôi là ai không? Nếu biết thì đừng tọc mạch ở đây nữa. Cha ngươi là ai? Mẹ ngươi không nói cho ngươi sao? Cha tôi là hiệu trưởng trong thư viện. Làm tôi sợ. Nếu cha ngươi không phải là ta, vậy hãy nói về chuyện ở đây. Một tên ngoại viện phu tử không lưu manh. Sao lại nói chuyện với tôi như vậy? Tàn sát đồng môn. Khi trả răng, đứa trẻ này mất nửa mạng. Bây giờ bạn trả lại cho anh ta nửa cái. Gì về gì? Mày dám thử xem. Ta tự nhiên sẽ không động đến ngươi. Lễ hình phạt do trưởng lão Trương phụ trách. Tôi chắc là ông ấy rất vui khi gặp anh. Trưởng lão Trương là người ngay thẳng, không có thù với cha của Mục Viễn. Nghe Tôn nói vậy, nguyên bản còn một mặt không phù hợp Mục Viễn. Lúc này cúi đầu. Thưa thầy, ngài có rất nhiều. Chuyện này không có nguyên nhân, tạm thời không giải thích được. Tôi muốn bồi thường cho anh Đoàn để bày tỏ lời xin lỗi. Như vậy đi, trong vòng 1 ngày, gửi một đơn cảnh sát đến tay đứa trẻ này. Tôi, nhưng cảnh sát, tôi không thể lấy nó ra trong vòng 1 ngày. Cho tôi 3 ngày được không? Ngoài ra, nếu bạn nghĩ rằng cuộc sống của bạn lớn lên, bạn có thể tiếp tục gây rắc rối cho đứa trẻ này. Sư phụ, xin hãy yên tâm, tạm biệt. Cảm ơn sư phụ đã đến cứu. Chuyện nhỏ, không gửi họ đến nhà tù. Cô không trách tôi chứ? Không đâu, giáo viên đã giúp tôi như vậy rồi. Lăng Vân cảm ơn không hết. Nếu tôi thực sự gửi chúng đi, giữa các ngươi là kết thù chết người, như vậy ngược lại là hại bạn. Tự trách mình quả yếu đuối. Thế giới này thật tàn nhẫn. Cho dù tương lai có thể thành tựu một bên chí tôn, lúc về cuối cũng chỉ có thể nhục nhã như vậy, thậm chí suýt chết. Chiều mai vẫn ở đây chờ tôi. Cậu đúng giờ. Ta đã đợi sư phụ lâu rồi. Quái vật này chính xác hẳn là có chút lợi ích cho người. Tinh chế và hấp thụ nó ngay bây giờ. Tôi sẽ bảo vệ cho bạn. Bánh bao tự trả thù. Hẹn gặp lại. Sư phụ Đại An. Lăng Vân cúi xấu hổ khó quên. Theo mô tả hệ thống, đây là một giọt tinh huyết ẩn chứa nguồn gốc của thần thể Hoàng Cốc.
có thể luyện thân thể thành thần thể hoang cốc mạnh mẽ như vậy, bất khả xâm phạm. Chỉ bằng sức mạnh của thân thể hiện tại của ta, có thể đứng ở vị trí bất bại trong tử phủ cảnh. Mà Đoạn Lăng Vân có hoàn toàn hoang cốc huyết mạch. Có thể tưởng tượng tương lai hắn sẽ có bao nhiêu kinh khủng. Hôm nay ngày mồng 7 tháng 7, đó là ngày chúng ta gặp nhau sau khi làm theo lời mời. Đại ca Hứa Đoan đã nhiều năm qua, 5 người hùng đầu tiên, bây giờ không thể tụ tập được nữa. Nếu đại ca còn ở đây, 4 chúng ta chắc là sẽ không trở thành người lạ như bây giờ đâu. Đến rồi, anh trai thứ tư. Lâu rồi không gặp. Tên Sở Tinh Vũ tuổi 32 cảnh giới trên dương tĩnh một trọng. Mệnh cách màu xanh tu hành quyền năng, tài năng cuộc sống ngu ngốc. Nhưng sau khi thỉnh thoảng nhận được một cái cực phẩm tập kinh mạch mở hoàn toàn, bước vào con đường tu hành. Bởi vì tính khí rất cay, tìm đến trái tim, cuối cùng cũng thành công. Có hình ảnh của một bậc thầy, gần đây gặp phải tranh giành tông môn với người khác. Vị trí con trai không tốt, tìm kiếm sự giúp đỡ từ bên ngoài. Hy vọng sẽ ít gặp gỡ với Mạc Thanh Hàn vào ngày mồng 7 tháng 7. Chờ đợi. Tôi nhớ khi đại ca và chúng tôi chia tay, chính là nói muốn đi tìm một viên tẩy tùy đan. Tình tử phủ rất tốt, tam đệ may mắn đột phá mà thôi. Anh trai thứ hai và anh trai thứ tư khác nhau rất xa. Đây không phải là sòng bạc hoàng gia, một viên gạch cũng có thể đập vào triều đại tiền lớn. Tử phủ cảnh nhưng là tồn tại gọi gió gọi mưa. Em trai thứ ba không cần phải khiêm tốn, kéo khóe miệng, không nói gì nữa. Hắn vốn là vì chuyện năm xưa, có nghi ngờ về các vì sao và trái tim. Bây giờ thấy hắn tự hào như vậy, càng không muốn để ý thêm nữa. Cái chết của đại ca là do anh trai thứ hai thông báo, mà anh trai tìm thấy tủy sống gian không rõ tung tích. Nhị ca lại là dựa vào tủy sống đan tái sinh xương. Thật sự trùng hợp như vậy sao? Chị Năm đến rồi. Lâu rồi không gặp. Tên Mạc Thanh Hàn tuổi 26 cảnh giới thượng tôn nhị trọng. Cuộc đời màu xanh tím của mệnh các vì sinh ra đã kết hợp với trăng vỡ, được đưa vào cửa cung điện Lãnh Nguyệt để sửa đại lộ hành 6. Tình yêu tuyệt tình cuối cùng cũng trở thành một bên quyền lực. Gặp phải gần đây vì muốn gặp lại anh hùng nhiều năm trước. Tâm trạng khổ tu dâng lên sóng. Sự quyến rũ có đẹp hơn không? Anh trai thứ hai không thích nữa. Mấy năm nay ổn chứ? Tốt. Năm xưa hai người vốn là đạo lý, nhưng Mạc Thanh Hàn bị Lãnh Nguyệt cung trưởng lão nhìn trúng. Sau khi thu nhập hay đến Đại Viêm Hoàng Triều, đoạn tình cảm này từ từ cũng không có bệnh mà kết thúc. Xin lỗi. Đại lộ tàn nhẫn, không cần phải nói, không cần tội lỗi. Vốn tưởng rằng mình đã nghỉ ngơi nhiều năm dưới ánh trăng lạnh giá, đã sớm không có suy nghĩ tạm biệt người bạn đồng hành năm mới. Vẫn không thể ngăn được sóng trong lòng. Tôi đều lên Dương Tĩnh rồi. Tam đệ không qua tạp chí đến Tử phủ, hắn vẫn không muốn nhìn tôi lần nữa. Này, tôi nói hai người đừng quá mệt mỏi. Vẫn còn rất nhiều người đang xem. Chị Mạc, tôi nói, tại sao chị lại đến nơi nhỏ bé này? Thì ra là có người yêu. Phụ nữ còn sót lại đừng lấy Thanh Hải nói đùa. Chị Mạc, người yêu này của bạn hình như không thành thật lắm. Sao lại nhìn chằm chằm vào người ta? Đùa à, đó là vàng. Truyền thuyết vàng. Tên Trường Tôn Mạc Giao, tuổi 16 cảnh giới lên tôn trọng một trọng. Mệnh các đất vàng tranh phong cuộc đời sinh ra ảo đồng. Có thể làm người ta mơ mộng, bị mắc kẹt trong ký ức hoặc sợ hãi. Tài năng cao, phá vỡ kỷ lục triều đại Đại Viêm. Năm 16 tuổi đã đến thượng dương cảnh. Sau đó bị đứa trẻ ảo tưởng phản bị mắc kẹt trong giấc mơ. Vào ngày trăng tròn, với tinh chất của mặt trăng, lấy thị trấn Nguyệt Lăng làm cơ, lấy giọt xương của cỏ tiên bát phẩm. Đứa trẻ ảo giác được kiểm soát hoàn toàn. Nhưng do sự chậm trễ lâu dài trong việc mất trạng thái, đứa trẻ thất bại cũng ảo tưởng. Cuộc gặp gỡ gần đây với sự cải thiện của lĩnh vực, thay đổi càng không kiểm soát được, sẽ luôn vô thức thả ra, thậm chí còn kéo mình vào giấc mơ, chỉ có thể cưỡng ép áp chế cảnh giới, không dám làm vỡ gương nữa. Tiên Thảo còn phát phẩm Lãnh Nguyệt cung, mình sợ cũng không lấy ra được. Nhìn lại sẽ làm mắt cậu cong đấy. Nói về mắt, tôi nghĩ đôi mắt của thánh nữ cần được quan tâm nhiều hơn. Giáo viên biết rất nhiều. Tình cờ nhìn thấy tình huống này trong sách. Chờ sau bữa tiệc rồi mới nói chuyện chi tiết với thánh nữ. Một lời, mau chờ tin tức của giáo viên. Mọi người đều bối rối, ngay cả với cháu trai cả Mạc Giao. Cùng nhau đến đây Mạc Thanh Hàn, sau khi nghe được cuộc trò chuyện này cũng là cảm thấy trong mây mù, không có manh mối. Người hướng mệnh nói, Đại Tiền Vương Triều có câu duyên phá kiếp của ta. Chẳng lẽ chính là vị sư phụ này? Một tiểu phủ bình thường, thật có thể giải được ngay cả thần du cảnh đại năng. Tất cả đều bất lực sao? Tam đệ, ngươi và thánh nữ vừa nói chuyện thích hợp. Tại sao tôi không hiểu? Đây là chuyện riêng của thánh nữ, tôi không tiện nói thêm. Tôm. Tôi không biết nó là gì, nhưng ngay cả khi tôi là con gái thánh thiện, anh hai vẫn đừng hỏi thêm nữa. Không khí có gì đó không ổn. Hay đấy, ngươi xem,
Tam đệ đến cùng ta qua 2 chiêu. Hãy làm nóng địa điểm lên. Bây giờ thật xa lạ, không thích hợp. Sao không anh trai thứ hai và tôi qua 2 chiêu? Bạn và tôi đều là Thượng Dương Khánh, không phải là thích hợp hơn sao? Nghị ca nếu đã nghĩ qua chiêu, vậy tôi tự nhiên sẽ đi cùng. Điều này có giống không? Để phụ nữ can thiệp nhiều hơn, không có xương sống. Bạn yên tâm, tôi chỉ dùng gương màu tím. Thực lực sẽ không để ngươi thua quá khó coi không sao? Anh ơi, anh có thể dùng quyền lực của mình. Hãy để tôi xem có bao nhiêu khoảng cách giữa chúng ta. Tam đệ đón ta một tiếng này. Không hổ thẹn là Dựa Thiên Kiếm Đường. Mặc dù cùng là gương mặt trời, nhưng khí kiếm này lại khiến ta cảm thấy sợ hãi. Thằng nhóc này hơi lạ. Cú đấm vừa rồi không chứa linh khí, sức mạnh vật lý thuần túy, khủng bố đến mức độ này. Anh trai thứ ba. Tiếp theo một kiếm này, anh thứ hai không còn ở lại nữa. Sở Tinh Vũ, ý bạn là gì? Tam đệ, ngươi thật sự muốn trốn sau lưng nữ nhân sao? Không sao, Giang Hàn, anh tin tôi. Nhìn bóng kiếm của Sở Tinh Vũ, Mạc Thanh Hàn khóa chặt lông mày, đầy lo lắng, hai tay càng không ngừng run rẩy. Sóng bên trong đã trở thành sóng lớn. Sư tử, thật sự muốn Thanh Hàn đi Đại Tần Vương triều đến hội sao? Tất nhiên, nếu tôi thấy hắn, tâm trạng chắc chắn sẽ lại lên sóng. Những năm qua, bạn có vẻ như tâm trạng, nhưng có bao giờ thực sự tâm trạng? Gặp nhau lần này là để bạn xoa dịu sóng biển. Vụ án, thành tựu tâm chân chính như ngừng nước. Đệ tử hiểu rồi, tâm như bình nước nói chuyện không dễ dàng. Nếu có tai nạn hôm nay sau tháng mới, ngươi sẽ trả lại gấp trăm lần. Tinh Vân Đại Hoàng. Sự gần gũi ngay lập tức tiết lộ. Lúc này tất cả mọi người trong thư viện đều ngẩng đầu. Tất cả đều là rượu cấm kỵ do bệnh cũng không nhịn được nhìn về phía núi. Có chuyện gì vậy? Sức mạnh như vậy, chẳng lẽ là tiên tử của Lãnh Nguyệt Cung đã giao chiến với người của Nghi Thiên Kiếm Đường rồi? Vị thầy này không đơn giản đâu. Càng ngày càng tò mò. Chuyện gì vậy? Chu Tiên Vũ bị thương nặng, Hiệp ca phản đao lừa dối thần tà. Lịch sử không có chút tổn thất chiến tranh nào. Chẳng lẽ hơn 10 năm nay hắn vẫn luôn giấu bàn sao? Không muốn tìm anh trai thứ hai phải không? Sao lại làm thế với tôi? Tại sao mọi người đều thiên vị bản? Ngươi bây giờ chẳng qua chỉ là tiểu phủ, vẫn quyến rũ, mắt đây là anh. Hắn còn nhìn tôi một cái cũng không chịu. Anh trai thứ hai, trái tim anh loạn rồi, bỏ tôi đi. Sở Tân Vũ nói rồi. Sao vừa rồi không để tay? Tôi đã nói rồi, mọi người đều bảo vệ hắn. Năm đó kết nghĩa, thỏa thuận sống chết cùng nhau, nhưng thực ra tất cả các bạn đều thích anh ấy. Sâu Tâu, quay lại, coi như không nhìn thấy. Mạc Thanh Hàn càng không muốn nói thêm gì. Cầm kiếm đi, mọi người đều phớt lờ nó. Tại sao năm đó tôi cố gắng hết sức để giành được Phi Thủy Đan? Vào Nghỉ Thiên Kiếm Đường khổ tu nhiều năm, không phải là đối thủ của một chiếc gương màu tím. Tại sao ngay cả ông trời cũng đứng về phía hắn? Giành được hóa đơn nước, bạn lấy nó ở đâu? Nghe được Sở Tinh Nữ lời này, Mạc Thanh Hàn và Triệu Thác cũng lập tức nhận ra cái gì. Khi sắp sửa nhìn về phía Sở Tinh, nhiều năm trước, nhưng lại bị cướp từ tay một nhóm sơn tặc. Cô nói dối, toàn bộ chuyện này quá trùng hợp. Tôi không biết giải thích thế nào, nhưng đơn hàng này không liên quan gì đến cửa của đại ca. Đại tôn thánh nữ phu tử có lời khuyên gì? Đứa trẻ ảo giác của thánh nữ có thể kéo người ta vào trong ký, có được không? Nhưng tôi không kiểm soát được đứa trẻ. Các ngươi cũng có thể bị đánh. Không qua được. Tại sao lại làm thế với tôi? Ba người các ngươi coi ta là cái gì? Cố lên, tôi sẽ đưa anh về. Anh ơi, để em yên đi. Cô lấy thuốc này và đi đi. Đại ca đừng nói nữa, mọi người đều đang chờ anh quay về. Lúc trước nói cùng nhau luyện tập, nhưng anh trai thứ ba chậm trễ không có tiến triển. Không thể để hắn tụt lại phía sau. Không có thuốc đâu, bạn gửi cho anh ta. Đây là hóa đơn nước rửa. Vẫn là hóa đơn nước rửa vàng tuyệt vời. Đúng, thực tế thì thay đổi. Không biết có bao nhiêu người nhìn chằm chằm vào viên đạn này. Bạn phải gửi nó đi sớm hơn. Tại sao? Tại sao tất cả các bạn đều thiên vị anh ấy? Em gái là bạn, cũng là người từ xa xôi tới cứu ngươi. Là tôi, sao lại đưa thuốc cho hắn? Tại sao Sở Tình Vũ không kiềm chế được tiếng gầm rú? Sâu Du chỉ lặng lẽ lắng nghe, không có phản hồi. Các người ép tôi, đổ lỗi cho các người. Cứu tôi. Tự phụ. Ai dám động đến ta Dựa Thiên Kiếm Đường truyền nhân? Hắn hôm nay dù thế nào cũng không đi được. Tinh Vân Đại Hoàng. Mồ hôi ra. Không tự đánh giá.
Bản thể này của tôi sẽ sớm tan biến. Bạn nhanh chóng rời đi. Hỗ trợ chặt chẽ. Ngày sau lại thanh lý. Sở Tinh Vũ, hôm nay người hoàn toàn ở lại đây đi. Lôi mộ. Cảm nhận được hơi thở thân thể của Sở Tinh Vũ tan biến, ông già mạnh mẽ chụp ảnh tiếng Hàn của Mạc Thanh gây sốc, bắt giữ linh hồn của Sở Tinh Vũ vào chương trình. Chờ đi, ta nương Thiên Kiếm Đường. Nhất định phải hỏi Thư viện Kiếm Bạch Hạc nha. Thật uy tín. Sao không đến hỏi Kiếm Lãnh Nguyệt Cung? Vậy thì xem ảnh ảo. Trưởng tôn Mạc Giao muốn nói gì, nhưng cuối cùng không mở miệng. Hung lạnh, thân ảnh trở nên tiêu tan giữa trời đất. Chuyện gì đã xảy ra? Dựa Thiên Kiếm Đường muốn hỏi kiếm ta Bạch Lục Thư viện. Tôi tưởng có thể lên được 2 chiếc thuyền lớn này, sao lại biến thành thảm họa? Hỏi người Thư viện Kiếm Bạch Hạc, cũng như hỏi Kiếm Lãnh Nguyệt Cung. Cảm ơn. Nếu không có câu nói này của cháu trai, những ngày tới của học viện IGZ, tôi em rằng nó đã kết thúc. Không sao về đôi mắt của tôi. Cha con có lời khuyên gì? Sinh ra là một đứa trẻ, nếu bị mắc kẹt bởi những đứa trẻ ảo tưởng, có thể mượn tinh chất của mặt trăng vào ngày 15 tháng 8, dẫn bát phẩm tiên thảo chìm vào cơ thể. Đó là điều này có thể giải quyết. Bát phẩm tiên thảo. Cái này không dễ tìm. Hơn nữa còn phải trước ngày 15 tháng 8. Không cần tiêu thụ cỏ tiên, chỉ cần lấy Trần Lưu là được. Nội dung của cung điện mặt trăng lạnh chắc không khó đâu. Nói vậy đi. Dễ dàng hơn nhiều. Vậy ngày 15 tháng 8 tôi lại đến thăm thầy giáo. Cùng tôi đến cung Lãnh Nguyệt đi. Ở đây quá nhỏ, không nên là nơi bạn mang theo. Với sức mạnh hiện tại của Tôm, ở Lãnh Nguyệt Cung cũng được coi là ưu tú. Ngay cả khi không có gì khác, Mạc Thanh Hàn cũng không muốn Tô Môn Thần ở đây. Tôi đã quen rồi. Không thoải mái ở nơi khác. Cậu vẫn còn trách tôi chưa bao giờ trách anh. 7 năm, không ai đúng ai sai. Bạn và tôi bắt tay vào ý định tu tập. Ngày mai gặp nhau trên đại lộ là được rồi. Được. Ngày mai gặp nhau trên đại lộ. Sago, cẩn thận. Bảo trọng, sau này trộm bản đồ từ từ an toàn. Không còn ràng buộc cũng không quên. Cuối cùng là đại lộ vô tình. Tâm trạng Mạc Thanh Hàn đã định. Nhiệm vụ của thầy giáo đã hoàn thành. Chúc mừng người dẫn chương trình nhận được phần thưởng vũ khí thân pháp cấp cao thứ nhất. Tài liệu này là tôi mới đúng. Phế vật dựa Thiên Kiếm Đường mặt đều làm người mất hết rồi. Đệ tử có chủ sư môn tội đáng chết vạn. Mày đáng chết. Nhưng không phải bây giờ. Ra khỏi đây ngay. Tái sinh từ lửa hay là biến thành chất dinh dưỡng, tùy thuộc vào bạn tự tạo ra. Im đi. Vẫn chưa đợi Sở Tinh Vũ nói gì, ông già chuyển sang màu xám và đưa nó vào đèn linh hồn. Nếu không phải vị đại nhân kia ra lệnh, thùng rác như bạn, bản tôn nhất định sẽ tự tay ra tay, làm cho bạn biến mất. Soto đang đến muộn để dâng rượu, kể về quá khứ, nguyên nhân và kết quả. Đáng sợ thì ở bên cạnh nhìn ra. Sở Tinh Vũ, lần này hủy thân thể ngươi chỉ coi như thu lãi. Linh hồn ngươi bất diệt, tôi không chết. Tín Thiên Kiếm Đường cũng không giữ được ngươi. Ngày mai hiệp nhân sẽ đến nội viện dạy học đi. Không phải là muốn đi vận động các trưởng lão sao? Không cần phải nói trước, con trai của bạn có sức mạnh này. Mấy ngày trước lão phu liền trực tiếp chụp quyết định. Ở đâu cần những ông già đó đồng ý. Uống rượu ha ha cười ha ha. Bầu không khí trang nghiêm trở nên thoải mái hơn rất nhiều. Đáng sợ vẫn còn chút buồn. Cho dù giết Sở Tinh Vũ, với tính khí của đại ca chắc chắn sẽ tự trách mình. Nhưng dù sao, báo thù này phải báo. Ý bạn là trong triều đại Đại Nghiên, Thư viện Bạch Hạc còn chưa phải là thế lực đỉnh lưu. Vâng, mẹ ơi. Sau đó, giáo viên này con chỉ có thể dạy một số thủy khách ở ngoại viện. Đúng vậy. Đồ ngốc, ngươi sẽ không động tâm tư gì với lão sư này đâu. Bị mù à? Mẹ đừng nói lung tung. Anh ấy là người yêu của chị Mộc. Tôi không có tâm trí gì. Vậy tại sao bạn lại tin vào phương pháp của anh ấy? Có thể giải hoàng triều thất phẩm dược sư đều bất lực. Dù sao thì thầy giáo cũng nói như vậy. Con cái tôi nghĩ anh ấy không nói dối tôi. Trong trường hợp đó, mẹ Na tin anh ta một lần. Nếu thực sự có thể giải quyết trường hợp khẩn cấp này, anh ấy là khách mời công việc của tôi. Nếu không thể thì không thể. Dù sao 7 phẩm dược sư đều bất lực. Không thể có người tốt bụng cứu tôi. Chúng ta đi báo thù đi. Cô gái, cô không đúng. Có gì đó không ổn. Dựa vào tính khí trước đây của bạn, đừng nói có người nói dối bạn. Cho dù không có lý do gì để nhìn anh thêm một cái, cậu phải tra tấn mẹ mình trong ảo ảnh. Nói dối không có chuyện gì. Mặc Dao rất ngoan. Những ngày này con người không khác gì khi ở ngoài sân. Ghi lại số phận của mỗi học viên vào sổ, sau đó hướng dẫn để nhận phần thưởng. Tổng cộng dùng 300 năm sửa chữa gương tím.
mới có thể xuất bản đột phá vào gương phụ màu tím trung cơ. Trình độ của tôi dù kém đến đâu cũng không thể thái quá như vậy. Trong cơ thể hình như có cái hố không đáy, luôn lặng lẽ nuốt chửng linh khí của mình. Cứu tôi, cứu tôi. Lại nữa rồi. Có thể dừng lại không? Kể từ khi vào nội viện, mỗi khi vào chợ đêm, giọng nói này luôn vang lên bên tai Tôm. Dù gió không cảm giác, giọng nói này vẫn còn trong suốt. Kéo dài, mỗi ngày đều la, nhưng bạn nói làm thế nào để cứu? Vâng. Ở đây à? Cô là ai? Cô từ đâu tới? Sao lại ở đây? Người Tôm đưa ra 3 câu hỏi cuối cùng của triết học. Rõ ràng là đang do dự không biết có nên chịu tội hay không. Mà thanh âm kia cũng cảm nhận được sự do dự của người Tôm. Mệnh các của ngươi có thiếu sót, chỉ tôi bạn trao đổi. Mệnh các có thiếu, tôi chưa bao giờ thử kiểm tra số phận của mình. Lớn đến mắt trời mở ra. Xem số phận của tôi. Quả nhiên số phận của mình không tra được. Chờ đã, việc luyện tập của tôi khó khăn quá. Chẳng lẽ là do mệnh cách này có thiếu sót? Nghĩ đến đây, gia đình không còn tớ như nhảy xuống giếng. Thỏa thuận. Tiền bối bình tĩnh một chút, tôi sẽ xuống cứu cô. Không còn hang động nữa. Tương truyền, chỉ Tôn cường giả một niệm có thế giới thật kỳ diệu. Thế giới phía trước này phỏng chừng chính là bút tay của Chí Tôn. Đi thẳng. Dấu vết ở đây rất mạnh. Linh lực trong cơ thể như băng, không thể huy động được. Tiếp tục đi, tiếp tục đi. Không biết đã đi được bao nhiêu đường, Tôm cuối cùng cũng nhìn thấy thứ gì đó sáng bóng. Đó là một ngọn lửa. Cứu tôi. Tôi biết anh đang vội, nhưng đừng vội. Nói cho tôi biết làm thế nào để cứu cô đi. Chỗ này nhìn cực kỳ phi thường. Linh khí trấn viện của thư viện YGZ so sánh với nó cũng giống như đom đóm sáng hơn mặt trăng. Một cái gì đó cần một hiện vật như vậy để trấn áp. Là cái gì? Tiết nguồn máu của ta sao? Cứu tôi. Trao đổi, nếu đây là một con quỷ lớn điên cuồng nào đó, vậy cứu nó ra. Chẳng phải là tự nhốt mình vào chỗ chết sao? Mạng chỉ có một lần, không thể dễ dàng lấy đi đánh bạc. Mắt đại lộ mở ra. Tiên Tô Nguyệt tuổi 3,026 cảnh giới. Chí Tôn mệnh các nhạt màu cuộc sống xuất thân từ thượng cổ thánh địa. Tài năng tuyệt vời, 7 tuổi trở thành thánh nữ, tận hưởng vinh quang, dùng tư thế tuyệt đại nghiền nát tất cả thần tử thánh nữ cùng thế hệ. Ở đây bỏ qua 365 lần đổ bộ tranh phong, nhưng bị người Thiên Huyền đánh bại ở cuối đường địa. Tình trạng trung bình, gần đây bị mắc kẹt trong thế giới này. Linh hồn tách rời, cảnh giới 10 không tồn tại một, khá tuyệt vời. Hoàn toàn vượt quá mong đợi. Nếu không phải là con rùa già được nở hàng ngàn năm, đàn áp hàng nghìn năm, tôi e rằng nó thực sự có thể giành được vị trí vương phủ thiên hạ. Sau khi tôi tháo dây xích này, hắn sẽ không thể đè nén ma tính. Giết cho tôi đi, yên tâm sẽ không. Tôi yếu đuối. Theo đại lộ thiên nhãn, Tô Nguyệt này đã vào ma đạo rồi. Mọi người đều biết hình dạng của con quỷ là gì. Tuy rằng thực lực 10 không tồn một, nhưng đó là 10 không tồn một của địa lộ tranh phong. Móc ngón tay là đủ để tôi biến mất. Do dự ở tam tôn nhân cuối cùng vẫn là tiến lên. Món trỏ nhẹ nhàng ra, máu sẽ nhỏ giọt từ đầu ngón tay. Đường kính xích sẽ co lại, nhanh chóng rơi ra. Ngọn lửa của bộ gốc lập tức hòa vào tay người phụ nữ. Chờ đã, nếu anh muốn đến như vậy, bản tôn cũng không ngăn được ngươi. Chị Ma Tôn, tôi đã cứu cô vừa mới thức dậy. Đừng giận. Tôi biết. Trước tiên hãy mang theo một tia phân hồn của ta rời khỏi đây rồi nói sau. Chị Ma Tôn, giờ đã an toàn, mời ra nói chuyện. Sau này bạn gọi tôi là Tô Nguyệt là được. Năm đó bổn tôn bị ác nhân hãm hại, chưa báo thù mới rơi vào ma đạo. Vì vậy, bạn không cần phải sẽ ra tay với ngươi. Chị Ma Tôn, đàn em nhớ rồi. Năm đó, tôi đã bị đàn áp bởi những người đàn ông lớn đã bị che giấu trong nhiều năm. Cuối cùng linh hồn thủy tinh bị lưu đày trong thế giới nhỏ. Nay ta cảnh giới 10 không tồn một, cần một viên cửu chuyển hồi hồn đan mới có thể khôi phục. Dược phẩm. Đúng vậy, chỉ có dùng đơn hàng này, đem thần hồn thân thể của ta hoàn toàn dung hợp để ra khỏi đó. Chị Ma Tôn, đừng nói về tôi nữa. Ngay cả Đại Nham Vương triều hoàng đế, em rằng cũng không thể lấy ra được thuốc viên 9 phẩm. Cũng đối với những con quái vật của Đông Ngọc, cũng không nhất định lấy ra được. Huống chi ngươi một cái tiểu phù sửa đổi. Này, nhưng nếu ngươi có ân với bổn tôn, bản tôn nhất định sẽ giúp ngươi tái sinh. Cảm ơn chị Ma Tôn. Mặc dù cảnh giới của bạn thấp, cũng già, nhưng có bản tôn chỉ dẫn, chẳng bao lâu nữa bạn sẽ trở nên nổi tiếng. Già rồi sao vậy? Cảnh giới thấp, sao vậy? Lại không ăn cơm nhà bạn.
Chị Ma Tôn có lời khuyên gì không? Trẻ em rửa tai lắng nghe. Tấm pháp này của bạn, chuyện dài. Chắc không phải là đánh giá tốt trả lại tiền phải không? Tiền bối ít nhiều có chút coi thường người rồi. Tấm pháp này của ta nói thế nào cũng là địa giai thượng phẩm. Tội nghiệp. Tiểu tử, ngươi có biết Thái Thượng Khai Thiên Kinh không? Tôi không biết. Còn xin chị Ma Tôn cho biết. Thái Thượng Khai Thiên Kinh là thiên hạ đương nhiên. Phương pháp đầu tiên xứng đáng, ngay cả trái đất cũng sợ hãi. So sánh với nó cũng hơi kém. Muốn học không? Tôi sẽ dạy cô. Muốn học. Ha ha ha, Thái Thượng Khai Thiên Tân tổng cộng 15 bài, tương ứng với 15 con đường trên đường tu hành. Nhưng chỉ còn lại 6 cái đầu tiên. Và chỉ lưu truyền ở thánh địa của gia đình. Phần còn lại nằm rải rác trong lịch sử cổ đại, ngàn năm hiếm thấy. Thánh địa thế gia cũng chỉ có 6, không hổ thẹn là luật mới đầu tiên trên thế giới. Sau đó bổn tôn lại tìm được 3 bài sau. Hiện tại có 9, nhưng mà Thái Thượng Mở Thiên Tân sẽ màu khó ngộ. Nếu bạn luôn không thể, cũng không cần ép buộc. Tô Nguyệt nói như vậy. Ngọc Thủ Thanh Huy, Thái Thượng Khai Thiên Kinh chậm rãi hiện ra. Nếu trước mặt người Tôn, bạn chỉ có một cột hương thời gian để hiểu. Nếu là một cột hương hậu nhân không thể hiểu được. Bài giới thiệu cho thấy điều này không có duyên với bạn ngày hôm nay. Ngọn lửa trên trán Tô Nguyệt sáng lên, tôm người cất đi những phiền nhiễu ngay bây giờ. Cảm nhận kinh văn, hỗn độn, xa rõ ràng, không tìm thấy. Vô danh có thể gọi là Thái Thượng Đạo Tổ. Nguyên khí tối cao, đường ở trên trời, ngày là tháng, đường đất. Vì núi vì sông, đạo ở trong người. Họ tên, vật chi siêu tam giới, người hâm mộ luân hồi nhất. Bạn chờ đợi để sửa chữa trái tim. Bảo hiểm y tế, thiên hạ đệ nhất tâm pháp. Thành thật không lừa dối tôi của thật là huyền diệu vô cùng. 8 bài còn lại, bức tượng này đã được khắc trên bờ biển của bạn rồi. Chờ đoạn thân đánh bóng kỹ lưỡng là có thể tu luyện. Viết tắt tiền bối. Thực ra, người tu hành chậm như vậy cũng không trách người. Có lời giải thích nào không? Cô có biết mình còn thiếu không? Linh khí của tôi luôn biến mất không thể giải thích được. Thân thể thường bị rỗng ruột. Rõ ràng tâm có ác, nhưng vẫn không thể chạm đến ngưỡng cửa gương vỡ. Đúng vậy, đây là hình thức chuyển đổi do thiếu mệnh cách mang lại. Trước khi lấy lại phần còn thiếu, bạn sẽ luôn như vậy. Tu 6 cực kỳ khó, tiến vào nhiều lần. Đọc từ đâu đọc như thế nào? Nghĩa là sao? Nếu như bản tôn không nhìn lầm, bạn đã từng là một người may mắn. Vận may tốt đến mức có thể giống tôi, nhưng vận may của anh đã bị cướp đoạt. Vậy có cách nào khắc phục không? Có. Nhưng thật khó để làm điều đó một mình. Không sao, miễn là có cách. Có 2 cách. Đầu tiên là tìm người của cục xã hội, giết nó đi, lấy lại vận chuyển. Thứ hai là tìm được một cây thuốc trường sinh. Thuốc trường sinh là gì? Thế hệ trẻ chưa bao giờ nghe thấy. Thuốc trường sinh không có trong danh sách rượu. Bạn có thể hiểu là có tiên trên rượu. Thứ này trên đồ uống có thật sự tồn tại không? Thuốc trường sinh sẽ chỉ xuất hiện cùng với hươu đất. Theo lịch sử cổ đại, người đoạt được thuốc trường sinh, không có ngoại lệ đều đã lên trạng thái. Nghĩa là chỉ có cách thứ nhất. Có thể làm được rồi. Nhưng bạn không cần phải lo lắng về việc không tìm thấy người đó. Hắn nhất định sẽ tự xuất hiện. Chờ đến khi tỏi tây này trưởng thành, hắn tự nhiên sẽ tìm đến cửa tiến hành thu hoạch. Đại ca chết, anh em, tất cả vì tôi tu hành tri thức. Người này còn phải tự mình đến cửa, thật độc ác. Không sao, cậu đã cứu bản tôn tự nhiên sẽ che chở cho bạn. Đây là hiệu thuốc của cửu chuyển hồi hồn đan. Ngày thường chú ý hơn, mỗi loại thuốc đều cực kỳ hiếm. Vấn đề là mặc dù cũng chưa chắc có thể luyện được đan dược. Thật là thái quá, có vẻ như trong thời gian ngắn không thể nào nhận được phần thưởng siêu cấp này của Tô Nguyệt. Gửi cho bạn thêm vài viên đan dược. Sau khi dùng có thể tạm thời làm chậm chăn. Mặc dù điều trị các triệu chứng không phải là tốt hơn là không có thuốc. Hệ thống, bên ngoài lên mạng cứng rồi. Tôi mù, nắm tay của ai đó lại cứng rồi. Mộ cảm ơn chị Ma Tôn. Được rồi, Ben sẽ ngủ lại. Nếu có việc gấp, đi đánh thức bản thể tôi. Nếu không có việc gì gấp. Sau khi xuyên qua gương mặt trời rồi mới đi tìm bản tôn. Biết cách đánh thức tôi không? Biết dùng máu của tôi là được. Nhờ chị Ma Tôn chăm sóc như vậy, tôi sẽ đến thăm bạn khi có thời gian. Không cần, mặc dù máu của bạn rất ngon, nhưng vị thần này phải ngủ và ngưỡng mộ một thời gian. Xin lỗi vì đã tự phụ. Vậy thì tôi sẽ không làm phiền sự ngưỡng mộ của chị Ma Tôn nữa. Chờ đã, nếu anh thực sự nghĩ vậy, đi tới bản tôn cũng không ngăn được ngươi. Nói xong câu này đi. Tô Nguyệt Thanh hà 2 tiếng đáng sợ. Cười lên đi. Lúc này gió vừa vặn. Ngươi nói đứa nhỏ này lần này có thể thành công sao? Tôi không giỏi lắm. Phải vượt qua 5 hồ 4 biển, là siêu thế lực hạng nhất trong thiên địa. Người hầu cố ý đến đây thử vận may, xem bạn có thể dạy để đổi lấy phần thưởng hệ thống không. Điều này phải tách biệt lưu lượng truy cập mặc dù nhưng những người qua lại hầu như đều là người bình thường. Số mệnh màu vàng đều rất ít. Lại một ngày nữa, sau này ta nhìn thấy ngươi một lần liền đánh ngươi một lần. Cậu có nhớ cậu bé này bị đánh bao nhiêu lần không? Không nhớ nữa. Hắn bị đánh, tôi thậm chí không có tâm trạng xem náo nhiệt nữa. Làm ơn, hãy cho tôi một cơ hội nữa. Tôi sẽ không bao giờ làm hỏng nó nữa, bất cứ điều gì. Nếu không vì thuốc và danh tiếng, tôi muốn cậu biến mất hoàn toàn.
Như vậy đi, hôm nay bạn về trước đi. 2 ngày nữa tôi sẽ giới thiệu bạn với bậc thầy chống sốc. Nếu không được kiểm tra, đừng bao giờ ở đây nữa. Thật sao? Vua nhớ đừng xấu hổ khó quên. Đại ân đại đức. Nhiều người, đừng ở đây nữa. Không cần phải nói, đi thôi. Đồ khốn kiết, tại sao bạn lại đến đây để làm phiền anh họ của tổng giám đốc? Ngươi không thấy gia đình ta sao? Một nhà hóa dược, có phải kéo tôi xuống nước không? Người này tên là Vương Lực, là anh trai bình thường của Vương Cát. Năm đó hai người cùng nhau tham gia kiểm tra lễ hội vua được đặt nhiều hy vọng rơi vào tay Tôn Sơn. Mà Vương Ngọc lại bất ngờ thông qua kiểm tra, trở thành đệ tử của Dược Các. Tôi xin lỗi, nhưng tôi thực sự muốn trở thành một nhà hóa học. Đừng mơ nữa. Người đã trộn thuốc hết lần này đến lần khác. Người khác cứ tưởng là tôi đưa anh vào. Xin lỗi, sao anh lại hoang tưởng thế? Chúng ta cùng một tộc, nếu có một ngày ta trở thành dược sư Dược Các, cũng là vinh quang của ngươi. Sao anh lại làm hại tôi? Nhưng anh trai tốt, đừng làm khó em. Sau này đừng đến tiệm thuốc nữa. Chờ ta trở thành dược sư, cũng sẽ hiếu thảo với chú gì. Tôi sẽ không quay lại nữa. Đây mới là em trai tốt của tôi sao? Ta cũng là nhất thời nóng lòng mới ra tay với ngươi. Về nhà đi, đừng bao giờ đến nữa. Làm cho quản lý Lý cười. Đứa bé này sẽ không quay lại nữa. Vương Lữ một mặt truyền thông, sợ quản lý Lý có gì không hài lòng. Quản lý Lý gật đầu, trong mắt lại hiện lên một tia khinh miệt. Thiếu niên kia chỉ là vướng víu làm người ta chán, nhưng người đàn ông trước mắt này lại không được ưa chuộng. Chờ một chút, tôi có chuyện muốn nói với bạn. Thiếu niên xoay người hơi sửng sốt, ngoài mẹ mình ra, đây là lần đầu tiên anh ấy gặp ai đó tự gọi như vậy. Thiếu niên mũi chua, một số muốn khóc. Ngươi thật sự muốn buông bỏ ý đồ luyện dược sao? Thật sự là chó lấy chuột tọc mạch. Bạn không cần phải nghĩ về người khác, làm theo trái tim của bạn là được. Tôi muốn, nhưng tôi có thể không có tài năng đó. Tại sao lại nghĩ như vậy? Mẹ tiết kiệm nửa đời tiền, lấy hết để chuẩn bị thuốc cho tôi rồi, nhưng cuối cùng tôi đã làm hỏng nó. Tôi có thể không có tài năng, mấy ngày nay cũng gây thêm không ít phiền phức cho Dược Các. Vương Kế cúi chào sâu sắc với tổng quản Dược Các. Quản lý gật đầu. Sự tức giận trước đó đã biến mất từ lâu rồi. Hắn cũng biết đây là một đứa bé đáng thương, cho nên mới cho phép hắn lẻn vào nhiều lần. Thưa ông lo lắng rồi, mẹ già rồi. Tôi cũng nên biết điều gì đó. Các loại thảo mộc cần thiết tôi có thể chuẩn bị cho bạn ngay bây giờ. Cậu không muốn thử lại sao? Ngay cả Phê Lăng đại sư cũng thỉnh thoảng thất bại. Thất bại trước đây của bạn không là gì cả. Tổng giám đốc Lý, lão Phen sẽ kiểm tra các loại thảo mộc cần thiết để lấy thêm một phần. Tôi muốn đứa trẻ này thử xem. Làm theo lời thầy dặn. Bạn có thể mượn thuốc một lần nữa không? Giáo viên có yêu cầu gì thì cứ đề cập. Đứa trẻ này thật tuyệt vời. Nếu không phải vì muốn vào quy tắc, ta đều muốn trực tiếp nhận hắn bị học đồ. Thư viện Bạch Hạp vốn là khách hàng lớn của Môn Các, mà chuyện tông nhân kể đùi Lãnh Nguyệt Cung cũng đã lan truyền từ lâu rồi. Sau khi tổng giám đốc nghe nói, tôn trọng để người ta làm theo và không bao giờ nói về những điều tạm thời. Cứ luyện ở đây đi. Thưa ông đừng làm khó anh ta nữa. Hắn là một tên khốn, sẽ chỉ lãng phí những loại thuốc này. Ý bạn là bạn sẽ không lãng phí. Nếu không bạn đến, tôi là đồ đệ của anh. Không giúp thì thôi, cứ dội nước lạnh. Cả hai người so với trận trước ai luyện đơn tốt hơn. Thường trèo lên đỉnh, một bức tượng cao cấp phải quý giá như thế nào. Thầy đừng chỉ nói thế. Cô nghĩ sao? Thưa ông, hãy chuẩn bị những loại thuốc này đối với tôi. Đó là một ân huệ lớn. Những thứ khác vua nhớ không dám đòi hỏi nữa. Không sao, cái này đối với tôi không có gì quan trọng. Ngươi nói đứa nhỏ này lần này có thể thành công sao? Tôi không giỏi lắm. Muốn tôi nói con cái nhà nghèo khổ. Cứ thành thật tìm một cửa hàng làm người học việc đi. Trở thành nhà chế dược kiểu gì, mèo phú quý không sao. Tôi tin anh có thể. Đến, cuộc chiến sẽ bắt đầu. Xe đạp biến thành xe máy. Mua nhất định rời tay. Có người mở cuộc đánh bạc. Tỷ lệ cược của thiếu niên theo gió. Nhưng không ai muốn đặt cược. Ngược lại, có rất nhiều người đặt cược. Dù sao hắn đã là Dược Các học đồ. Tinh chế viên thuốc lựa chọn này đã sớm rõ ràng và quen. 1000 miếng đồ ăn nhẹ. Sợ đứa trẻ bị đánh,